Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ 7 ngày 19 tháng 8 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0, 6. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 9, 5. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0153, 0864, 1321. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 9494. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 28231, 96217, 33759, 60338, 31517, 84950, 02294. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 50088, 85393. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 38538. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 47115. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 938237. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 938237.